Lê Lộc và Quỳ Linh xin kính chào quý vị. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu. Chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu được sự tài trợ của nhãn hàng Tràng Phục Linh Plus, dành riêng cho đại tràng co thắt và hội chứng ruột kích thích. Không chờ lâu nữa, chúng ta sẽ bắt đầu gặp gỡ mẹ chồng nàng dâu đầu tiên. Thì mình nghĩ người ta nuôi đứa con 20 năm trời mà người ta chưa nhớ được cái bữa nấu cơm. Mà mình không mang nặng, không để đau mà giờ người ta chuyển khoản cho mình nghiên con. Xin mời. Xin chào cô và em. Mời cô ngồi. Chào cô. Xin chào chị. hai em chị dễ thương. Quên Dạ. em và Lê Lộc. Cảm ơn cô. Dạ, chào chị. Xin mời cô giới thiệu về mình ạ. Tôi tên là Hoàng Thị Hồng Phương. Tôi năm nay 58 tuổi, quê ở Trấn Thành, Bình Phước. Nghề nghiệp của tôi là bán nước, ai mua nước nào bán nước đó. Dễ thương quá. Rồi mời em. Em là Phạm Cẩm Tiên, em 25 tuổi và em đang buôn bán túi xách ạ. Ai mua túi nào bán túi đó. Dạ, chị làm dâu của mẹ được bao lâu rồi? Dạ được 3 năm rồi chị. Mình có em bé chưa? Dạ có bé 2 tuổi. Lần đầu tiên mà cô gặp con dâu tương lai của mình á, cô ấn tượng như thế nào? Nói thật vì hai MC và chương trình là nói thật là tôi không thích tí nào. Lý do gì Sao vậy không cô? thích vậy cô? Lý do là lấy vợ có máu xa quá. Trong nhà thì đã neo đơn, ngồi ngoài thì ở rất là xa. Mà mình giờ muốn gửi một người con dâu cho con để cho nó gần, để được ví dụ khi mình có cháu á, đứa cháu thì đứa ra gửi gấp nó cũng gần hơn. Cái đó là do không thích về địa lý thôi. Về địa lý rồi. Và về con người, cô có ấn tượng gì hay không? Thì con người thì theo tôi nghĩ là như người ta nói là ở đâu cũng có anh hùng, mà ở đâu cũng có người khùng người điên. Cho nên là tôi nghĩ là tùy theo người, chứ không phải ai cũng chồng ai. Nhưng mà thực sự thì công nhận đến hôm nay tôi mới hiểu được. Dạ, Đó là hay. sự thật. Chị cho em biết là cái ấn tượng đầu tiên của chị với mẹ chồng là như thế nào? Dạ lúc mà đầu á gặp mẹ em sợ lắm, nhìn mẹ dữ lắm. Hả? Dạ nhìn sợ. Thì lúc đầu thì thấy sợ thôi à. Thấy sợ là thấy đầu tiên vô cái kiểu như mà con gái mà lại nhà trai chơi á, cái mẹ vô mới hỏi tên gì, nhiêu tuổi, quê đâu là em nghe em quýu hết trơn. Hỏi giống công an hỏi cung quá hả? Ý là nghe sợ, lúc là mình đã sợ rồi, với lại mẹ cũng phải biết là quê em ở Cà Mau á, nên là mẹ cũng tâm lý là mẹ cũng không thích sẵn. Dạ. Dạ. Chà, cái vụ này cũng căng ha. Đầu tiên gặp gỡ mà mẹ chồng không thích nàng dâu thì sợ mẹ chồng. Khi mà về làm dâu thì sao cô? Về làm dâu thì cũng không đơn giản đâu. Tại vì nó chơi chiêu để nó mới hạ gục tôi được, cho nếu nó không chơi chiêu là nó chưa phải là làm dâu. Trời đất ơi. Ô, hay quá, hay quá. Lạ nè. Ôi, chiêu gì vậy cô? Ủa nhưng mà tức là cô không cho cưới á hả? Không, tháng 3 năm 2014. Nhớ thường tháng luôn hả? Là bắt đầu tôi đi quê. Dạ. Thì ra đi là bàn bạc với nhau ở nhà là cả con ơi, mẹ đi cả về là phải 15 ngày. Tại vì xa mà. Ai ngờ mới về 5 ngày nó gọi điện, mẹ ơi mẹ lúc nào vô? Ủa mẹ nói mẹ đi 15 ngày mà mới được 5 ngày, sao con lại hỏi lúc nào vô? Mẹ vô cưới vợ cho con đi. Tại sao? Sao lại cưới vợ, bữa ông nói giờ nói. Vợ con Tiến nó có bầu rồi. Ủa thiệt hả, có bầu hả? Rồi hai đứa bây giờ cưới đi. Xong dập máy ngồi khóc. Dập máy xong ngồi khóc ra bằng ngoài nữa đi. Thôi con ạ, giờ nghe đất thì nghe trời. Giờ con cứ nghe lời hắn đi, vô cưới cho hắn đi. Sau này sướng nó nhớ, khổ nó chịu. Rồi ngày mai khăn gói lên đường quay vô Nam làm đám cưới. Nhưng mà chơi chiêu không bầu gì hết á. Tức là giả bộ thôi đúng không? Chưa có gì hả? Giả bộ để cho mẹ cưới. Cưới về thì có bầu hay không có bầu thì cũng là con mình rồi. Lúc đó giận không? Giận mà cuối cùng thôi mình cũng thương. Là vì khi rước dâu á là chị Suy chị ra chị nói này, chuẩn bị đưa cô dâu lên xe. Chị kêu này, chị Suy tôi gửi con gái tôi cho chị, nhờ chị chăm sóc giùm.
Chứ còn tôi giờ con tôi chưa biết được nấu ăn. Chị về chị chăm sóc dạy bảo nó giùm tôi. Thì chị Suối cũng khóc, lúc đó mình cũng khóc luôn. Thì mình nghĩ người ta nuôi đứa con 20 năm trời mà người ta chưa nhớ được cái bữa nấu cơm. Mà mình không mang nặng không để đau mà giờ người ta chuyển khoản cho mình nguyên con. Thì mình dạy chị mà không thương hả? Cái vụ này mới nè. Người ta chuyển khoản nguyên con luôn. Dạ chị ơi, không biết là mẹ chồng với chị là hai cái vùng miền nó khác nhau á, chị có lo sợ điều gì không? Dạ em bụng lắm nên sợ chị. Thì em hồi đó giờ tại nhà em là út, có mấy chị gái lớn chị nấu ăn hết rồi. Dạ. Mà em thì về làm dâu mẹ, làm dâu đầu nữa, làm dâu cả. Mà về em nấu được nấu ăn em lo lắm. Về chơi á, cái lặt cái rau gì em quên mất rồi. Cái em gọi điện cho chồng vô, em nói anh ơi rau này lặt làm sao? Sợ lắm chị. Rồi còn cái vấn đề nào khác giữa hai mẹ con không? Bị la, em hay bị mẹ la lắm. La về chuyện gì? Em không biết nấu ăn, em vụng này kia nọ. Mỗi lần về nhà chơi mẹ kêu mày mà về nhà hả là cái nhà như bẫy rác. Thả tùm lum vậy đó hả? Rồi về cái ngôn ngữ này kia khi mà chị mới về chị có quen không? Dạ lúc đầu về gia đình nói chuyện với nhau em nhìn không à. em không hiểu. Dạ em ngồi em nhìn, xong rồi thời gian sau rồi nghe em mới quen mới hiểu rồi chị. Không, nhưng mà cũng có phát ngôn viên nè. Có cái anh phiên dịch chứ anh Trong phiên dịch hả? Dạ, anh Trong phiên dịch lại. Khi mới cưới về thì chị đi làm công ty. Rồi đến khi có bầu chị cũng ở công ty. Thì khi chuẩn bị về đẻ thì mình cũng phải nấu cơm chứ, bầu bi mà. Rồi đến khi đẻ xong 6 tháng, mình nuôi đủ 6 tháng. Rồi đi làm công ty lại. Thì 6 tháng đó mẹ cũng nuôi, cũng nấu cho con ăn. Con chưa nấu. Rồi là đến khi con về Bình Dương làm thì thỉnh thoảng là tôi gọi về thăm cháu, thăm con. Thì giờ nó mặc con thì mình cũng phải vô nấu, đi chơi nấu. Nói tóm lại rút cuộc là coi như mình làm dâu chị chưa làm dâu mình ngày nào. Hai mẹ con mình hợp nhau cái tính gì nhiều nhất? Nói chung là nó thì mình cũng có đứa con gái cùng tuổi bằng nó, bằng chị đây. Thì có những mình nghĩ sao mình thương con gái thì mình cũng thương con dâu, mà thương con trai thì cũng thương con dâu. Cái hoàn cảnh của tôi thì nói chung là rất là éo le lắm. Ba nó mất 20 năm rồi, cho nên một mình tôi nuôi 4 đứa con. Đây là dấu đầu. Xúc động nhất là cái ngày đám cưới con. Tôi đứng trên sân khấu làm lễ mà vừa làm lễ vừa khóc. Sau đó người ta hỏi là tại sao mình cưới dâu mà mình lại khóc? Đáng đã gả con mới khóc chứ, sao mà lại cưới dâu lại khóc? Không phải. Tôi khóc đấy là có hai vấn đề. Cái thứ nhất là mừng mà khóc. Cái thứ hai là tủi. Mừng là vì 20 năm nay mình nuôi con khôn lớn và hôm nay mình đã gặt hái được một cái thành quả lớn lao nhất trên cuộc đời mình. Mà đó là một cái vui nhất, mà tôi hạnh phúc nhất mà tôi khóc. Cái thứ hai nữa là mình tủi rằng là cái lúc đứng lên năm sân khấu trên này không có mặt cha nó, tôi phải đi mượn một người khác đứng thế chỗ. Có bao giờ con gái mẹ tâm sự với con gái cái này chưa? Dạ có. Dạ tại vì lúc mà quen anh á thì anh có kể hết chuyện gia đình của anh cho em nghe. Và cô ở suốt để lo cho con tới giờ? Đúng rồi, tôi hy sinh để lo cho con. Tại vì ba nó mất rồi thì chưa cái chỗ dựa tinh thần lớn nhất là mẹ. Một tràng pháo tay dành cho cái tình cảm rất là thiêng liêng của mẹ dành cho đứa con ha. Thôi, bỏ qua những chuyện đó hết đi cô ha. Một chút ôn lại kỷ niệm, có những giọt nước mắt rơi rồi. Chị ơi, không biết ở nhà hai mẹ con không hợp nhau cái điểm nào? Cái tính em nó không được ngăn nắp, không được sạch sẽ. Nên mẹ cứ hay la. Mà nói chung là em làm gì cũng bị la hết là do vụng á. Mẹ nói, tại vì ở nhà có em chồng bằng tuổi em nè. Cái mẹ nói hả, hai đứa mày mà làm dâu người ta hả, 3 ngày người ta đuổi cổ ra khỏi nhà. Mẹ la suốt à. Cô có những chuyện gì mà chị làm không hợp ý cô không? Cái khi để trong tháng năm cử á, thì tôi mới vô tôi mới nói thầy chơi điện thoại. Tôi mới nói là con ơi, con đừng chơi điện thoại. Cái người đẻ là yếu lắm, giống như kiểu nó thay da một lần, yếu lắm. Tuyệt đối đừng coi điện thoại lâu thì nó hư mắt, hỏng mắt. Rồi ngồi lâu thì đau lưng. Ra khỏi phòng thì phải lấy bông gòn nhét tay lại. Thì chị mấy bữa đâu chị cũng nghe. Thì bữa sau nói xong cái chị già bỏ xuống đó. Bỏ xuống đó bắt đầu tôi đi ra khỏi phòng.
Xong tôi rinh, tôi quay từ này tôi rinh. Tôi dòm vào lén lén chị đưa lên chơi nữa. Thì khi đó thấy mẹ thấy rồi lời chừng rồi chơi luôn. Là cái đó tôi đợi thằng chồng này Nam ơi Nam, con nói với vợ con làm sao chứ mẹ nói rồi mà không nghe. Mẹ đã nói trong tháng đừng có chơi điện thoại mà nó cứ chơi hoài, nó lén mẹ nó chơi. Thì thằng con trai mình này, mẹ nói mà con không nghe, nó không nghe thì là huống gì con nói mà nghe. Có bao giờ mà la quá rồi khó rất nhiều điều rồi em buồn em khóc không? Dạ có, khóc với chồng. Mà chồng em thì nói vậy nè, mà miễn mà mẹ la cái gì đó mà không vui á, đừng có tỏ thái độ với mẹ, quay qua nói với chồng đi. Chồng Dạ. chịu đựng hết được đúng không? Dạ, chồng nói như vậy á. Có cái vụ này nữa, cái vụ chơi điện thoại đó bắt đầu chị thức quá đi. Hình như buồn mẹ mà không dám nói trước mặt mẹ. Cái chị lên Facebook, chị vô tường nhà mẹ chị đăng luôn. Trời ơi. Chị không có nhắn tin mà chị đăng lên là mẹ ơi, con cảm ơn mẹ rất nhiều, con xin lỗi mẹ vì con không nghe lời mẹ, là con biết con sai. Từ nay con hứa với mẹ trở lên là con không chơi điện thoại nữa, yêu mẹ nhiều. Thì mẹ mình vô comment là mẹ cảm ơn con nhiều, con đã hiểu được tình cảm mẹ dành cho con. Nhưng mà hình như chị đăng xong, hình như sau đó không lâu chị xóa hay sao chứ 3 năm nay là Facebook thường ôn lại kỷ niệm 1 năm mà không thấy ôn. Dễ sợ luôn. Mẹ chồng coi là chú ý tới chuyện ôn lại của Facebook luôn. Dạ, mà lúc đó em đăng không phải em biết lỗi. Mẹ em cố tình em đăng vậy đó, kiểu như em giận em bực quá đi em không nói được. Thì em cố tình em lên em đăng vậy. Mà không dám nói mà lẫy đó, thí dụ dạ, như là dạ nói cảm ơn vậy thôi. Vậy nói xin lỗi. dạ. Xin lỗi thật lòng là dạ thưa mẹ con xin lỗi. Dạ. Nhưng mà xéo sắc không, con xin lỗi mẹ nha. Tức là trên Facebook nhấn mạnh vậy đó. Dạ, Vậy dữ mà hôm lắm. nay mẹ mới biết á. Chết rồi cô ơi, cô Chết. vậy rồi 3 năm nay cô lầm tin hả cô? Vậy hèn chi không ôn là Tôi đã làm tin cô. hèn chi xóa vội, sợ Facebook nhắc lại. Chúng ta sẽ nghe người thứ ba họ tâm sự như thế nào nha. Rồi mời hai mẹ con. Chuyện khó xử nhất giữa mẹ và vợ mình mà hiện tại bây giờ là vợ thì Tết thì rất là muốn về quê, nhưng mà mẹ mình thì cũng lại thương con nhớ cháu, lại muốn vợ chồng mình ở đây, với lại cũng là cúng kiến ông bà nữa. Ngày Tết á, cho nên thành ra mình cũng khó xử, mình cũng muốn đưa vợ về quê mà cũng không muốn mẹ ở trên này lại buồn nên con không biết làm thế nào. Cái này cũng mong là mẹ hiểu với vợ hiểu sắp xếp hai bên cho ổn thỏa, ví dụ như là 1 năm mình ở đây, 1 năm mình về dưới, hoặc là mình có thể là ở đây một nửa Tết rồi còn nửa Tết còn lại mình về dưới, hoặc mình có thể đổi lại cũng được. Cái vấn đề thứ hai nữa mình cũng mong vợ mình hiểu là mẹ mình cũng rất muốn tốt, là cứ hay khuyên con là phải tiết kiệm đồng tiền hoặc là vật chất gì đó, nhưng mà vợ mình thì cũng hay sắm sửa, nói chung cũng hay sắm sửa lắm. Thành ra mẹ mình cũng hay nhắc nhở vấn đề đó thì mình thấy cũng hợp lý, thì cũng mong là sao vợ mình sẽ hiểu vấn đề này thì tiếp thu nó tốt hơn. Mình cũng không muốn là giữa hai mẹ con mà nó có gọi là cái gì mà khó xử mà mình ở giữa mình cũng khó khăn lắm. Thì mình cũng mong là hai người hòa hợp với nhau thì mình cũng khỏe rất là nhiều. Nãy trong clip con thấy anh nói là cô không muốn chị về quê. Thì là không phải không muốn về quê đâu. Cái Tết vừa rồi đấy thôi. Thì nói chung là từ khi cưới thì chị này tới giờ 3 năm nhưng mà chưa có cái Tết nào tròn vẹn với bên nhà chồng. Thì cái Tết có như ở đây mùng 1 thì mùng 2 về dưới kia. Thì năm vừa rồi đấy thì tôi gọi điện về rồi này, năm nay mẹ ra một điều kiện cho cả con nhá. Hỏi điều kiện gì mẹ? Giờ Tết này cả con bằng giá nào phải ở lại đây ăn Tết với mẹ 1 năm cho tròn vẹn. Vì cả con là đầu giá đầu trưởng, cháu đích tôn. Cả con phải ở lại 1 năm để thắp hương ông bà cho tròn vẹn 1 năm với mẹ cho vui. Chứ nó đi thì có như nhớ cả con mà nhớ cả cháu. Mà hơn nữa cũng mới về dưới chị Suối đâm dội xong mới lên. Thôi năm nay xin mẹ ở trên này ăn Tết với mẹ đấy 1 năm đi. Là chỉ có 1 năm đây thôi. Hôm nay chúng ta đến đây chia sẻ những câu chuyện cũng có thể nói rất là xúc động giữa mẹ chồng và nàng dâu ha. Sau đó thì chúng ta sẽ mong muốn có một cái sự thay đổi gì lẫn nhau mà mình có thể khó nói. Hôm nay mình cũng nói luôn đi. Giờ cái này thì tôi cũng xin phép chương trình được mở lòng một chút
Qua đây thì cho tôi gửi tới con tôi một thông điệp rằng á, là các con về cái đạo đức tác phong của các con á, là phải phấn đấu không ngừng, nghĩa là không dừng lại ở một điểm nào đó mà phải quyết tâm phấn đấu, giống như một cuốn sách mà không trang cuối cùng. Thì mẹ yêu các con rất là nhiều. Còn đối với riêng con dâu thì tôi hoàn toàn là mãn nguyện, tại vì con dâu rất là ngoan hiền, biết là kính trên nhường dưới, biết lễ phép, biết đối nội đối ngoài, đối nhân xử thế. Nhưng mà giờ chỉ yêu cầu một điểm rằng á, cái thứ nhất là tuyệt đối nghiêm cấm không cho cái thằng cháu đích tôn của tôi chơi điện thoại trên mọi hình thức. Cái thứ hai là cái bữa ăn sáng là bữa ăn quan trọng nhất trong ngày, và để đảm bảo sức khỏe cho mình, một đêm nằm ngủ tiêu hao nhiều năng lượng, thì buổi sáng phải mong con dậy sớm và lo cái bữa ăn sáng cho gia đình. Đó là hai điều mà mẹ hằng mong muốn ở con. Không biết là chị có mong muốn mẹ chồng mình thay đổi gì không? Dạ em nói chung mẹ nói chung là mẹ hoàn hảo, mẹ lo cho em, nhưng mà mẹ cũng nói chung là do em vụng nhưng mà mẹ cũng hay la. Mẹ có gì mẹ bớt cứng tính lại, mẹ bớt la lại. Dù con vụng mà mẹ đừng có la nữa, mẹ la ít ít thôi. Phải sửa như từ từ chứ nếu không sửa hoài chắc mẹ cũng còn la hoài luôn, tội nghiệp mẹ không? Nói chung là mình cũng phải không có ghét, nhưng mà đó là mình dạy nó. Thì ai mà sống được mãi được thì một thời gian thì mẹ cũng già rồi, cũng trăm tuổi. Thì cái chuyện con dâu trưởng, trai trưởng trong nhà, mà cái chuyện thờ cũng thắp nhang cho cha mẹ ông bà là cái điều không thể thiếu được. Thì cái đó là con dâu phải ra tay thôi. Cho nên là tôi cũng mong muốn là con dâu phải cố gắng thời gian để học hành nấu nướng, để lỡ mãi sau mẹ có già yếu đi thì con cơm nước dâng lên cùng ông bà. Em mới Cố gắng em nha. Dạ. Chúng ta xem chồng của em mong muốn sự thay đổi thế nào nha. Trước tiên ở vợ mình á, là phải lắng nghe mẹ hơn. Tại vì tuy mẹ là người lớn tuổi thì suy nghĩ có thể là cổ hủ chút xíu, nhưng mà rốt cuộc thì cũng là mong muốn tốt cho con cho cái thôi. Có thể là hơi cổ lỗ sĩ chút á, nhưng mà cũng nói chung là mẹ cũng mong muốn thì mình cũng cố gắng làm sao để nghe lời mẹ được, cái nào tốt thì nghe lời mẹ vẫn tốt hơn đó. Thì mình cũng mong muốn vợ mình lắng nghe được mẹ hơn. Với lại trong cái vấn đề mà cũng như là mua sắm chi tiêu thì mình cũng gọi là mình hài hòa mà với nhau á, mình tính toán cho nó hợp lý á. Thì bây giờ thì mẹ mình ở có mình với em gái út thì cũng rất là buồn, mẹ em gái út đi làm suốt ngày thì mẹ ở nhà cũng buồn lắm. Thành ra là nhớ con nhớ cháu mà lại hay mất ước nữa. Thành ra là mình cũng sẽ cố gắng sắp xếp thời gian về thăm mẹ, chứ mong mẹ cũng đừng có buồn, đừng có nghĩ là con cái quên mẹ đi. Thực chất là cũng công việc mà tụi con sẽ cố gắng sắp xếp hàng tuần hoặc nửa tháng gì đó sẽ về thăm mẹ được một lần. Chứ mẹ lớn rồi mà tay thì yếu nữa, để mẹ chạy xe đi thăm con cái thì con cũng thấy tội cho mẹ lắm. Tính mẹ thì rất là nhiều cảm xúc, dễ khóc mà cũng dễ giận lắm. Thì ở nhà có mình thì nhiều lúc xung quanh hàng xóm hoặc là đi chợ đi búa thì có vấn đề gì mà mẹ đừng có nóng tính quá, sợ có chuyện không hay, mẹ nên điềm đạm lại chút, có gì từ từ giải quyết, đừng có nóng quá. Mình thì cũng thương vợ rất là nhiều mà cũng lại thương mẹ rất là nhiều, thành ra là cũng không có muốn bất cứ có xích mích gì giữa hai mẹ con hết á. Mình cũng mong hai mẹ con có vấn đề gì cứ giải bày hết ra, mình cũng ở giữa mình sẽ gọi là cố gắng để vun đắp được hết hai bên luôn. Hôm nay chúng ta chia sẻ những cái điều đó mình không có còn giữ trong lòng nữa, thành ra mình cũng vui vẻ lên ha. Em muốn nói gì với mẹ chồng không? Mẹ đừng có buồn đó, không có ba không có con. Không có ba thì có con, tuyệt vời lắm. Chúc cho cô thật nhiều sức khỏe, mãi mãi bên hạnh phúc bên con cháu cô nha. Thay mặt con và gia đình xin cảm ơn hai MC Quyền Linh và Lê Lộc, cảm ơn tất cả các vị khán giả đã có mặt trong trường quay ngày hôm nay. Mình gửi tặng một kỷ niệm của chương trình Mẹ Chồng Nàng Dâu để nhớ là có lần mình đến đây tham gia chương trình.
Dạ, ngoài phần quà từ chương trình cũng có phần quà dành tặng cho cô. Đó là thực phẩm chức năng Natto Enzyme ngăn ngừa tai biến đột quỵ, nguyên liệu từ Nhật Bản. Dạ, còn cái này em xin dành tặng cho chị là giải độc gan tăng cường chức năng gan Natogen. Dạ, cảm ơn cô và chị đã đến với chương trình. Cảm ơn hai em. Dạ, Dạ. dạ xin mời cô. Cảm động quá thưa quý vị. Người phụ nữ là đã có sự mạnh mẽ trong lòng rồi, nhưng khi không có người đàn ông bên cạnh họ lại càng mạnh mẽ hơn. Đúng rồi, không dù Trung? sao đi nữa cũng là người phụ nữ rất cần bờ vai nương tựa. Thôi dù sao cũng cầu chúc cho gia đình ngày hôm nay thật nhiều sức khỏe và chúng ta không muốn nhìn thấy những cái giọt nước mắt đó nữa, mà luôn luôn nhìn thấy những cái niềm hạnh phúc thưa quý vị. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục gặp mẹ chồng nàng dâu thứ hai. Xin mời quý vị. Dạ. Cho nên cứ mỗi lần ví dụ như mình thấy nó làm cái đó không vừa bụng đi là mình cứ mình đặt ngay con gái của mình. Nếu con gái mình mà về nhà chồng mà nếu mẹ chồng la là mình đau lòng ta cỡ nào.